Món Thái khiến du khách mê nhất, nếu bạn đi Thái không nên bỏ lỡ. 1. Pad Thái. 2. Tom Yam Goong. 3. Som tam gỏi đu đủ. 4. Cà ri Thái. 5. Gà nướng Thái gai iang. 6. Xôi xoài mango sticky rice. 7. Pad Kara Pao thịt băm xào húng quế. 8. Xiên nướng đường phố. 9. Boat noodles. 10. Trà sữa Thái Thai Milk Tea. Bạn đã ăn được món nào rồi? Chia sẻ cho mọi người cùng biết nhé!